today before yesterday. And also in the right side is the pictures of the it is secondary pit forest. It's not pristine forest, so the vegetation is not dense anymore. Vâng, thế còn bây giờ trên màn hình bây giờ thì là ảnh chụp của đất than bùn ở Indonesia. Vì là ánh điện ấy có thể mình nhìn nó không đúng cái ảnh, nó không nhìn màu nó khác, nhưng mà cái màu nước ấy, cái màu nước mà ở gần cái khu đất than bùn là cái màu hơi đen, blackish, nó hơi đen so với lại cái màu nước có hôm trước tôi đến Long An, thì cái màu nước ở đất Long An là nó màu vàng, nó không màu đen như thế này. Thế còn là bên phải là một bức ảnh của cái khu vực cái thảm thực vật ở đất than bùn ở Indonesia, có sự tác động của con người rồi. And I give this title of the presentation is the importance of peatlands, because the peatland is very important, and peatland has a very unique characteristic. So peatland has a high organic carbon content. High carbon content. So it's different from mineral soil, and also because the peat has a high organic matter content, then peat also has high water holding capacity in a good condition. And also peatland has low bearing capacity, low pH. So the characteristic of peat is acid. And at the same time also, because its acidity, peat has a low fertility. Vâng, thế thì cái tiêu đề của cái bài trình bày của tôi hôm nay là tầm quan trọng của đất than bùn. Thế thì tại sao lại lấy cái tiêu đề đấy để nhấn mạnh là cái đất than bùn có vai trò rất là quan trọng. Thì cả cái buổi hôm nay chúng ta sẽ thấy là tại sao nó lại quan trọng. Đất than bùn thì có một số những cái đặc tính như ở trên màn hình, và chúng ta thấy là có 5 đặc tính. Thứ nhất là cái hàm lượng carbon ở trong đất than bùn rất là cao. Nó khác với lại là cái đất khoáng thì cái hàm lượng carbon không cao, và hàm lượng khoáng cao. Đất than bùn là hàm lượng carbon rất là cao. Thứ hai là cái khả năng giữ nước của nó cũng cao, đất than bùn có khả năng giữ nước này. Đấy. Và thứ ba đó là cái việc nó nén, cái khả năng nén của đất than bùn nó yếu, tức là khi mà mình nó không chắc có xốp ấy, có xốp, cho nên là khi mà mình làm những móng nhà hoặc là mình có những cái cực kỳ nặng mà mình ép thì nó một thời gian là nó sẽ biến dạng. Và tiếp theo thứ tư là cái độ pH của nó rất là thấp. Và pH thấp đồng nghĩa với là cái độ axit cao, đúng không? Bùn rất là chua và có tính axit cao. Và cuối cùng là việc về cái chất dinh dưỡng ở trong đất than bùn thì chúng ta thấy là sẽ rất là nghèo, hay là rất là giàu ạ, rất là nghèo, chất dinh dưỡng rất là thấp. Okay, thank you. So let's take a break for a while. I just want to introduce my team from Indonesia and Malaysia. So I will only mention the name. So I think it's better for you to know us. So I'm Ellie from WR Indonesia, and we have Mr. Tommy over there. Mr. Tommy from WR Indonesia. We have Maria Teresia from WRI Indonesia. Mr. Dede here from WR Indonesia, and we have Mariam Ghani from PRCRC. We have Mariam Kadir, PRCRC, and Hani from PRCRC. And I lost someone. Surya, where is Surya? Okay. Surya from PRCRC and Mr. Tang from Vietnam. So I just want you to know that we are in a team is here. It's not only me. And see, all of us love peat. Rồi, thế thì lúc vừa tôi giới thiệu qua với các cái thành viên thành viên rồi, và tất cả chúng tôi là cả cùng một chương trình làm đất than bùn, và tất cả chúng tôi là đều rất là quan tâm và rất là yêu thích tìm hiểu về đất than bùn và quan tâm đến việc bảo vệ đất than bùn. And of course, we love you also. And that is why we bring small gift from team. And I would like to give quiz during my presentation. So it will be around maybe 10 or 11 questions as a quiz. And then for the one who can answer the quiz, then we will give a very precious, gift from the FP. Yeah. Và chúng tôi cũng biết là ai thì cũng thích có một món quà, đúng không? Nhận quà ai cũng vui, đúng không? Thế nên là chúng tôi đã chuẩn bị các cái câu hỏi vui, và nếu mà chúng ta tham gia, chúng ta trả lời đúng thì chúng ta
sẽ được nhận những cái phần quà và đấy và rất là đặc biệt và chỉ có ở chương trình People for Peace thôi. So let's start for the quiz now. Thế thì các bạn sẽ lắng nghe và trả lời câu hỏi nhé. So I would like to give you a question, and it is very simple actually. And it will be multiple choice, and you can choose only one answer. Câu hỏi toàn là những câu hỏi rất là đơn giản dưới dạng là ABCD trắc nghiệm. Thế thì chỉ chọn một câu trả lời thôi, một phương án thôi nha. Let's start for the first quiz. Are you ready? Chúng ta có sẵn sàng? Yes. Câu đầu tiên chưa ạ? I'm ready also. Sẵn sàng nhé. Okay, first question is, what are peatlands? Câu hỏi đầu tiên là peatland, đất than bùn là gì? A. Đất than bùn là đất khoáng. B. Đất than bùn được xếp vào cái loại là đất khô và nó được hình thành từ cái tro của núi lửa. C là đất than bùn là những cái hệ thống hệ sinh thái đất ướt trên cạn và nó được hình thành từ cái việc mà tích lũy những cái vật phân hủy chưa hoàn toàn từ thực vật này ở trong những điều kiện ngập nước. D. Đất than bùn là những loại đất ướt mà chủ yếu là trong đó chủ yếu thành phần là cát. Oh, okay. So, okay. Tang, you just one. Yes. Cô Ellie muốn cho Thăng cái quyền được chọn một ai đó. It's difficult, back to you. Okay. With the glasses, please. Yes, you. Em Just mention name. chọn gì? A, B, C, D. C. What is your name? Em giới thiệu tên em là gì? Em học ngành gì? Sinh viên năm đấy? Dạ, em tên là Phan Chí Đức, em đến từ lớp khoa học Đốc phá 46. Là sinh viên năm đấy em là third year student from soil science. Okay, thank you. And your answer is C, yeah? C. Okay, let's see whether it's correct or not. And the answer is yes. Okay. Okay, so yeah. Next question, yeah. Next question is, please son. Câu hỏi tiếp theo đó là thành phần chính ở trong cái quá trình hình thành đất than bùn là gì? A. Cát. B. Thực vật. C là đá và D là những cái xác động vật. With the black jacket, please. Mời em mặc áo đậm, phát đầu đậm. Yes, your name? Và cái năm đấy là gì? Là năm ba. Yes, a first year student, plant protection department. Okay, and your answer is? D. B. Okay. B for bingo, yes. That's correct. Nice. Okay, I have more questions still. The third one is, you remember this picture, right? I saw it before, so I'm sure that you remember. So the question is, Sam, please. Câu hỏi là đố các bạn biết rằng là cái đất ở than bùn ở trên tay tôi ở trên cái bức ảnh này á là nó là cái loại nào? Loại A là Sabaric, B là Fibaric và C là Hemic. Nó là cái loại nào? Oh, from the beginning. With the map just next to you. Fun. Yes. No, that. Yeah. Okay. Nó đây á. Dạ, em tên Nguyễn Đức Duy, học cây trồng phá 46. Second year student, crop management. Okay. And the answer is Câu trả B. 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 Fabric. Okay, that's correct. Chính xác. Yeah. Yeah. Yes. Còn cô đây chưa đã Okay, don't worry, it's correct. Là cái đất này nó vẫn còn rất là non đúng không? Tức là chỗ Long An này đúng không? Okay, I think I still have more questions. Ok, câu hỏi tiếp theo. Tôi có tất cả có khoảng 11 câu hỏi ạ. Đây câu hỏi tiếp theo.
là sau đây là những cái đặc tính của đất than bùn ạ. Nhưng mà có một cái không phải là đặc tính của đất than bùn, đó là cái nào? A là hàm lượng carbon thấp, B khả năng giữ nước cao, C là độ axit cao và D là cái độ phì nhiêu thấp. Cái nào không phải là đặc tính của đất than bùn? You can say it. Actually, yeah. Sai. I totally saw it silent. I drew a low because was high carbon. Oh yeah. Okay, perfect. It is A, low carbon content, and you mentioned because it should be high carbon content. Wow. Rồi phải là A là hàm lượng carbon thấp đúng không? Thì đấy không phải là đặc tính của đất than bùn đúng không? Và phải là hàm lượng carbon cao đúng không? Okay, so how about continue with the lecture, and then I will give you more quiz after that. Ok, Yeah. bây giờ chúng ta lại vào phần nội dung tiếp So theo please nhé. pay more attention because more quiz will come. Chúng ta cứ lưu ý nhé, tại vì là các câu hỏi về sau nó sẽ liên quan đến nội dung nào. So this is about the peatland distribution in Vietnam. And Southeast Asia, Indonesia has the most area, huge area of peatland. So in Indonesia, we have 13.4 million hectares of peatland, but in Vietnam, Vietnam only has about 53,300 hectares of peatland. Ok, trên màn hình thì chúng ta nhìn thấy là cái biểu đồ, cái hình miếng bánh đúng không? Hình tròn. Thì đấy là cái sự phân bổ của đất than bùn nhiệt đới trên toàn thế giới. Thì cho thấy cái miếng bánh to nhất đó là miếng bánh Đông Nam Á đúng không? Vậy là than bùn nhiệt đới tập trung nhiều nhất ở Đông Nam Á, khu vực Đông Nam Á. Và trong khu vực Đông Nam Á thì các bạn nhìn nhanh thì các bạn sẽ thấy là cái nước nào là nước mà có diện tích đất than bùn nhiều nhất, thì chính là quốc gia của chúng tôi, Indonesia, là có 13.430.000 hecta ở cái cuối cùng ấy ạ. Và Việt Nam thì sao? Việt Nam thì chỉ có là 53.300 hecta thôi. So if you can see in the screen, like most of the countries in Southeast Asia, outside Indonesia and Malaysia, has only a small area of peatland compared to Indonesia. And but it doesn't mean, for example, if in Vietnam we have only 53,300 hectares of peatland, it doesn't mean that peatland in Vietnam is not important. Still, peatland is important, although it is small area, because even in small area of peatland, it can store high carbon. Vâng, thế nhưng mà dù là Việt Nam diện tích đất than bùn rất là bé so với Indonesia hay là so với Malaysia, nhưng điều đó không có nghĩa rằng là cái điều đất than bùn ở Việt Nam không quan trọng, nó vẫn vô cùng quan trọng, bởi vì là nó có cái khả năng là lưu trữ carbon rất là lớn, và khi có khả năng lưu trữ carbon rất lớn tức là nó sẽ góp phần là giảm nhẹ các cái tác động tiêu cực của biến đổi khí hậu, đúng không ạ? Okay, so to know the area of peatland in each country, of course, that we need to know what definition of peatland, and that is why the peatland definition is very important. But unfortunately, in Vietnam, there is no certain peatland definition. But we have it in Indonesia because we have 13.4 million hectares of peatland in Indonesia, and we have the peatland definition in Indonesia. And the definition of peatland in Indonesia is a soil with a high carbon organic matters content, more than 65%, and also with a deep more than 50 centimeters. That's the definition of peatland in Indonesia. Và cái định nghĩa của đất than bùn là rất là quan trọng để mà quản lý đất than bùn. Chúng ta phải biết là cái đất nào được gọi là đất than bùn, đúng không? Lúc trước là tôi giới thiệu là cái sự hình thành đất than bùn, tôi gọi cái định nghĩa đất than bùn cơ. Thế thì rất là Việt Nam chưa có định nghĩa đất than bùn các bạn ạ. Việt Nam chưa có định nghĩa.
Đấy. Thế còn vì Indonesia của chúng tôi thì có thể là do đất than bùn chúng tôi quá lớn chiếm đến những là 13 triệu bao nhiêu đấy. 13 triệu hectare chúng tôi có định nghĩa đất than bùn, và định nghĩa của chúng tôi là thì đất than bùn là đất than bùn mà ở biển Indo là cái loại đất mà nó chứa trên 65%, chứa tới 65% của cái organic matter, tức là cái chất hữu cơ chứa carbon, và nó là cái nó có cái lượng carbon 65% and what 65% 65% of organic matter, matter and the depth is 50 centimeters, more than 50 centimeters. 50. 50, yeah. Và một thứ hai là đất than bùn là đất mà nó có cái độ dày ấy, độ dày trên 50 cm thì được gọi là đất than bùn. Đấy là định nghĩa của Indonesia, tức là nó rất là lượng hóa, đúng không? Lượng hóa căn cứ vào cái tiêu chí đấy là cái đất đấy là đất than bùn. Okay, so before continuing with the lecture, how about if we go to quiz again? Nhà bây giờ tôi hỏi nhé. I think quiz is very interesting, yeah, for everyone. Okay, I have more quiz here now from now. So I would like to give a question. What is the, because I already showed the map, right? The map of peatlands in Southeast Asia, including in Vietnam. So the question is, what is the area of peatlands in Vietnam? Nào, đối với bạn biết là diện tích đất than bùn. Oh my God! There are many, so. Okay, Mr. Tommy, you choose one of the students. Xin mời anh Tommy chọn một bạn nào. Tommy select one person. Yes, please. Chọn ai? Maybe a female student. Yeah, in the slide. With the glasses. Xin mời em. In the middle, yeah? Okay. Okay. Mời em. Okay, just mention you. Em nói tiếng Anh cho các con. In English, it's only a Ok, được. Dạ, em tên là Huỳnh Thị Thông, em là sinh viên của trường thực vật K47. Thì đáp án của em chọn là đáp án D. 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 What is the major? Measure plant protection. Okay, thank you. So your answer is D. Are you sure you don't want to change other answer? Em có muốn thay đổi trả lời không? Really? Okay. So the answer is, let's see. Yes, correct. Okay, then I will continue with the lectures about the role of peatlands. So peatland has a very unique characteristic, and it has very important role for communities, for environment, and also even for climate change mitigation. And here, like I present like many roles of peatland. Peatland as a carbon storage, I mentioned it many times before, and also peatland ecosystem for flood mitigation, for water catchment. There are very, the main role of the peatlands ecosystem. Bây giờ nói về các cái vai trò của đất than bùn ấy, vai trò của nó thì nó có rất là nhiều vai trò. Thứ nhất mà chúng ta không thể quên được đó là cái vai trò gì ạ? Nó là sẽ giữ carbon các bạn nhé. Đất than bùn này rất là quan trọng là carbon storage. Cái thứ hai ấy, nó sẽ giảm nhẹ các cái tác động tiêu cực của lũ lụt. Đấy là và cái thứ ba đó là nó cũng có cái tác dụng là sẽ hút nước, giữ nước. Okay, so there are many roles, as I mentioned, but the most important roles, why it's different from mineral soil, because the peatland can store high carbon as a carbon storage, and for example, when there is rainy season, when the peatland ecosystem is intact in pristine condition, it can avoid the flooding. But in the dry season, when the peatland is pristine in a good condition, it can avoid also the drought. Và
chúng ta thấy là một cái so với lại đất khoáng ấy, thì là cái đất than bùn nó chứa nhiều carbon đúng không ạ? Và vào cái mùa lũ ấy, thì là nó sẽ giúp là tránh được lũ lụt. Phần nào nó sẽ giúp là vào mùa khô ấy, thì nó cũng sẽ giúp là tránh được hạn hán. So this is pictures of some biodiversity from peatland, and this photo is from the peatland ecosystem in Indonesia. Và đây là một cái bức ảnh về cái hệ động thực vật ở một cái khu đất than bùn tại Indonesia. And peatland also gives the livelihoods for communities. So that is very interesting that we found there is the kind of grass from a peatland. And in Vietnam, we call it as kobeng. But we found it also in other countries, like for example in Indonesia, we call it as purun. In Thailand, we call it as rajun. In Philippines, we call it as peacock. But actually, these species, grass species, is the same. And communities, they used to use this grass for making the woven craft. That's one of the sample, one of the activities related to livelihoods in the community surrounding in peatland. Thế là ngoài cái tác dụng như lúc trước là giúp tránh lũ lụt này, giúp tránh hạn hán này, giữ carbon này, thì đất than bùn nó cũng rất là có ích với lại cộng đồng với cái việc mà gọi là sinh kế cho cộng đồng. Ví dụ như là một số những cái loài cây rất là đặc thù sinh trưởng tốt ở cái khu vực đất than bùn, ví dụ như ở Việt Nam chúng ta gọi là cây cỏ vàng này, thì cái cây cỏ vàng đấy là đất than bùn ở Philippines, Indonesia hay là Thái Lan này đều có cái cây đấy, và người ta dùng những cái đấy là nguyên liệu để đan một số những cái loại mà thủ công mỹ nghệ đúng không ạ, và bán được cũng có những cái thu nhập. And people also communities, they used to get the non-timber forest product for pitchfork forest. So communities, they can use the fruits, for example, from peatland, and they can get the wild honey from peatland also. So there are some, those are some products that can be utilized from many communities in peatland. Và ngoài ra thì người ta cũng có thể khai thác được mật ong ở trong các cái vùng đất than bùn này đúng không? Rồi là một số những cái loại quả trong vùng đất than bùn. Okay, so I hope that you, actually I'm afraid if my explanation is not that clear. So please just raise your hand if you want to interrupt me asking anything. Vâng, và có thể là câu nói nó không rõ, vậy không rõ các bạn có câu hỏi gì muốn làm rõ hoặc là bình luận, các bạn cứ đưa tay nhé. Rất là mong là các bạn sẽ đưa tay hoặc là đưa ra câu hỏi. Okay, or how about if we continue with the quiz? Bây giờ chúng ta sẽ muốn là sẽ nghe tiếp cái nội dung này, chúng ta sẽ muốn sang câu hỏi vui ạ. Agree or not? Câu hỏi vui nhé, đồng ý. Just raise your hand. Who want to have a quiz? Là ai muốn tham gia trả lời câu hỏi vui giơ tay ạ? Oh, okay. Let's continue with the quiz then. Yeah, the quiz time. So, it will be related to the role of the peatland ecosystem, as I just explained before. So the question is, please stand. Rồi, câu hỏi sẽ là cái nào trong số những cái lựa chọn sau đây là vai trò của đất than bùn? A là giữ carbon, B là giữ nước, và C là làm giảm nhẹ lũ lụt, và D tất cả các câu trả lời đều đúng. There are too many. Okay, the back, the one at the back. Yes, please. Name and your major. My name is Thủ Trí. I am a third year student, and my major is plant rotation. With the question, my choice is D. D? Yes. So what is D? Can you read the All the answer both are correct. Yes. Actually the answer is D. Yes, correct.
you. It's fun. Okay, so more quiz will be later on. Let's continue with the substance about the peatland degradation. This is very important because peatland is very important and it is ideally wet, and that is why we need to prevent the peatland from degradation. Ok, bây giờ chúng ta sẽ nói về cái sự thoái hóa của đất than bùn ạ. Cái này rất là quan trọng để chúng ta sẽ hiểu xem là nó thoái hóa từ những nguyên do gì. So what is cause of peatland degradation? And as you can see here, the land conversion. For example, if we convert from peat swamp forest into agriculture or into plantation, it will lead to peatland degradation. Rồi, ở cái phần bên tay phải của chúng ta ấy, là chúng ta sẽ thấy là cái nguyên nhân mà dẫn đến là suy thoái đất than bùn. Cái nguyên nhân đầu tiên ấy là cái sự chuyển đổi mục đích sử dụng đất, tức là có nhiều nơi ấy, là cộng đồng xung quanh ấy, là người ta sẽ chuyển cái đất than bùn ấy thành cái đất nông nghiệp hoặc là làm những cái đồn điền, và cái việc chuyển đổi đấy nó sẽ làm suy thoái đất than bùn. And the other causes of peatland degradation is about because of illegal logging. So if you fell the trees in the peatland, it will lead also into peat degradation. And if you burn the peatland, if you use fires in your activity in peatland and getting burning, cause peat fires, it will lead also peat degradation and peat extraction. In Vietnam, it is very famous that peat is used for fertilizer. But the way they use as fertilizer is by extracting. So peat mining, they do the peat mining. So it leads peat degradation actually. Và nguyên nhân thứ hai là người ta làm cạn cái nước ở đất than bùn. Đấy, nguyên nhân thứ hai, nguyên nhân thứ ba đó là chặt cây trái phép. Tiếp theo nữa là đốt đất than bùn, tức là có rất nhiều cái vụ hỏa hoạn cháy xảy ra ở cái khu vực đất than bùn đấy, cũng làm đất than bùn nó bị suy thoái. Và cuối cùng là cái khai thác đất than bùn ở Việt Nam ấy, là có khai thác đất than bùn để mà làm phân bón cho nông nghiệp. Okay, so in Vietnam, there is project activities in peatland, as what we saw in Long An the day before yesterday, that communities, they do the farming, agriculture, but the way they clear the land for agriculture is by burning. So I think, well, it is one of several the activities which lead also to peatland degradation. And over exploitation for peat mining, for example, this is also happened in Vietnam, and it's not sustainable at all. So, okay. Thì đó là những cái nguyên nhân mà dẫn đến suy thoái đất than bùn ở trên thế giới, đúng không? Thế còn riêng ở Việt Nam thì cái đất than bùn nó thường là bị suy thoái là vì cái vấn đề gì? Thứ nhất là nó bị suy thoái là do là người ta đốt, bởi vì rất nhiều người cộng đồng xung quanh là người ta canh tác nông nghiệp ở cái vùng đất than bùn đó. Tức là để canh tác ấy, là người ta phải đốt hết những cái thảm thực vật đi, đốt hết đi. Thì khi đốt thảm thực vật có nghĩa là đốt cái đất than bùn đó, đúng không ạ? Thì nó dẫn đến bị suy thoái. Cái thứ hai là cái việc mà khai thác quá mức các cái tài nguyên thiên nhiên ở trong cái vùng đất than bùn. Đấy là ở Việt Nam rồi ấy. So, when the peatland is degraded, it will lead to the change of the characteristic of peatland itself. So, for example, when the peat is ideally wet, but when it's becoming dry, and it will prone to fire, of course, and also it will emit more emission into the atmosphere. It will lead into peat subsidence, and also one of the characteristics of peatland is, we call it irreversible drying. So irreversible drying means when once we make the peat dry, it is very difficult to make it in the condition as before, even though if we re-wet it. Cái tác động của cái suy thoái đất than bùn là gì? Cái thứ nhất đó là khi mà suy thoái đất than bùn ấy thì nó sẽ xả thải và nó phát thải nhiều carbon vào trong bầu khí quyển, đúng không? Và nó sẽ đóng góp vào cái
tăng khí nhà kính, đúng không ạ? Dẫn đến là biến đổi khí hậu, đúng không? Cái thứ hai là cái đặc tính quan trọng của than bùn là cái việc mà như trên bảng ấy, khi mà nhìn là irreversible drain, tức là khi mà mình đã đất than bùn nó bị khô rồi, nó bị mất nước rồi, nó bị suy thoái rồi, thì nó sẽ đặc tính của nó sẽ thay đổi và nó sẽ không quay trở lại được cái trạng thái ban đầu của nó nữa.